Trong video này, tôi sẽ tiết lộ 3 chiến lược giao dịch hàng đầu. Để phát triển một tài khoản giao dịch nhỏ cho người mới, những chiến lược này có khả năng 10 lần tài khoản của bạn trong vòng chưa đầy. Bây giờ, một số bạn có thể nghĩ rằng điều này là quá tốt để trở thành sự thật, nhưng tôi thực sự đã tự mình thực hiện nó bằng một tài khoản giao dịch trực tiếp, biến $100 thành hơn 1.000 đô la. Lợi nhuận sạch sẽ 10 lần trong vòng dưới 30 ngày, và trong video này, tôi tiết lộ các chiến lược chính xác mà tôi đã sử dụng để thực hiện điều đó, để bạn có thể tự mình học cách phát triển một tài khoản giao dịch nhỏ. Tạo một hướng dẫn miễn phí biên dịch tất cả các chiến lược trong video này thành một tài liệu. Bên trong, bạn sẽ tìm thấy lời giải thích từng bước như một bản gian lận cho giao dịch tối đa của mình. Hướng dẫn này có sẵn bên trong cộng đồng Telegram của tôi, bạn có thể tham gia miễn phí bằng cách nhấp vào liên kết trong mô tả bên dưới. Vì vậy, chúng ta hãy đi sâu vào. Bây giờ, trước khi chúng ta tiết lộ thông thoáng, những chiến lược này không hoạt động chỉ vì chúng là những thiết lập tốt. Hoặc vì tôi cũng tuân theo một bộ quy tắc rất cụ thể khi giao dịch chúng và không có các quy tắc này, tôi sẽ không bao giờ test tài khoản của mình. Vì vậy, trước khi chúng tôi tham gia vào, tôi muốn hướng dẫn bạn qua 4 quy tắc chính mà tôi đã tuân theo, điều đó làm cho sự tăng trưởng này có thể, và nếu bạn bỏ qua phần này, các chiến lược tôi sắp dạy sẽ không giúp bạn, vì vậy hãy chú ý. Bây giờ, khi tôi đang phát triển tài khoản nhỏ này, tôi không đủ khả năng để mỗi giao dịch tôi thực hiện cần phải có tiềm năng lợi nhuận cao. Điều này đưa chúng ta đến quy tắc đầu tiên, đó là mọi giao dịch bạn phải thực hiện phải có ít nhất 1-3 rủi ro để thực. Điều đó có nghĩa là, nếu bạn đang phân tích một giao dịch, tiềm năng lợi nhuận phải ít nhất gấp 3 lần rủi ro. Vì vậy, ví dụ, nếu tôi có rủi ro 20 đô la cho một giao dịch, thì nhuận sẽ ít nhất là 60 đô la. Bây giờ, đây là một ví dụ về giao dịch mà tôi lưu ý cách thiết lập này chỉ có rủi ro 11 để thưởng. Điều đó có nghĩa là, nếu tôi có rủi ro 20 đô la cho giao dịch này, lợi nhuận tiềm năng của tôi sẽ chỉ là 20 đô la, điều này là không đủ. Và đó là lý do tại sao mọi chiến lược tôi sẽ dạy sau trong video này sẽ có ít nhất rủi ro 13 để thưởng. Vì vậy, việc thiết lập phần thưởng cao là rất quan trọng, nhưng điều đó một mình sẽ không phát triển tài khoản. Điều này đưa chúng ta đến quy tắc thứ 2, đang sử dụng. Nếu bạn muốn phát triển một tài khoản nhỏ một cách nhanh chóng, bạn phải tích cực và chấp nhận. Đó chính xác là lý do tại sao video này có tiêu đề cách phát triển một tài khoản giao dịch nhỏ. Phương thức này chỉ hoạt động cho các tài khoản nhỏ. Một khi tài khoản của bạn trở nên lớn, không khôn ngoan khi chấp nhận rủi ro này. Vì vậy, đây là những gì tôi đã làm với tài khoản 100 đô la. Đối với mỗi giao dịch, tôi có nguy cơ 20% số dư của mình. Điều đó có nghĩa là nếu một dịch đạt điểm dừng, tôi sẽ mất 20%, trong ví dụ này bằng 20 đô la. Tuy nhiên, vì tuân theo quy tắc số 1, vốn chỉ thực hiện các giao dịch có ít nhất 1-3 rủi ro để thưởng. Điều đó có nghĩa là tôi có thể kiếm được 60% hoặc 60 đô la chỉ từ một giao dịch chiến thắng. Vì vậy, một giao dịch chiến thắng là đủ để bao gồm 3 khoản lỗ của tôi. Bây giờ, chuyển sang quy tắc thứ 3, và đó là kết hợp những người chiến thắng của tôi. Đây là những gì làm cho tài khoản của tôi phát triển nhanh hơn rất nhiều so với dự kiến. Đây là ý nghĩa của nó. Giả sử tôi đã bắt đầu tôi đã kiếm được lợi nhuận 60 đô la từ một giao dịch. Điều đó mang lại số dư của tôi lên tới 160 đô la. Vì khóa lợi nhuận và chơi an toàn, tôi tăng gấp đôi và tiếp tục mạo hiểm tỷ lệ phần trăm tương tự trong giao dịch tiếp theo. Ví dụ, giả sử tôi đã tìm thấy một thiết lập thương mại tiềm năng khác. Điều này có nghĩa là bây giờ mạo hiểm 20% số dư 160 đô la của mình là 32 đô la. Vì vậy, nếu giao dịch đạt điểm dừng, nhưng nếu thương mại thắng, bây giờ tôi sẽ kiếm được 96 đô la vì rủi ro 13 để thưởng. Vì vậy, bằng cách liên tục kết hợp các chiến thắng trên các giao dịch tiếp theo của tôi đã có thể phát triển tài khoản nhanh hơn rất nhiều. Bây giờ đối với quy tắc thứ 4 và cuối cùng là tôi chỉ giao dịch trên các khung thời gian trung bình, và đó là trong khoảng 15 phút đến biểu đồ 4 giờ. Lý do tôi tránh các khung thời gian cao hơn như biểu đồ hàng ngày là vì mỗi ngọn nến mất quá nhiều thời gian để hình thành. Nếu tôi muốn kết hợp mình nhanh chóng, tôi phải sử dụng khung thời gian thấp hơn. Mặt khác, tôi cũng tránh các khung thời gian quá thấp như biểu đồ 1 phút vì nó cực kỳ biến động và các chiến lược tôi sắp dạy không hoạt động tốt với khung thời gian rất thấp. Vì vậy, điểm ngọt ngào nằm trong khoảng từ 15 phút đến khung thời gian 4 giờ. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết các quy tắc chính cần tuân theo khi phát triển một tài khoản nhỏ, hãy tham gia vào 3 chiến lược giao dịch hàng đầu bạn có thể sử dụng. Bắt đầu với cái đầu tiên, chiến lược này là tất cả về việc tận dụng các xu hướng. Nhưng thay vì theo đuổi xu hướng, chìa khóa ở đây là tham gia một sự thay đổi của xu hướng đó. Bằng cách này, khi xu hướng tiếp tục, bạn sẽ kết thúc với nhiều nhuận hơn vì bạn đã tham gia với rủi ro tốt hơn để thưởng. Vì vậy, đây là cách các chiến. Bước 1 là trước tiên xác định hướng của xu hướng hiện tại. Đó là một xu hướng tăng hoặc cách dễ nhất để làm điều này là bằng cách sử dụng một chỉ số như trung bình di chuyển theo cấp số nhân 50 thời gian hoặc 50 tem. Để xác định xu hướng bằng cách sử dụng chỉ báo này, chúng tôi chỉ cần nhìn vào hướng của chỉ báo và vị trí của giá. Vì vậy, nếu EMA dốc lên như thế này và giá trên nó, thì đó là một xu hướng rõ ràng. Điều đó có nghĩa là cho thiết lập này, chúng tôi sẽ đợi một cú kéo xuống để vào một vị trí dài. Bây giờ nếu EMA dốc xuống và sau đó giá bên dưới nó, thì đó là một xu hướng giảm rõ ràng. Điều đó có nghĩa là chúng tôi sẽ đợi một cú pullback lên trên để vào một vị trí
ngắn. Bây giờ câu hỏi rõ ràng là, làm thế nào để chúng ta biết chính xác vị trí mà giá sẽ tạo ra một sự kéo dài? Điều này đưa chúng ta đến bước thứ hai. Tìm kiếm một cái gì đó. Đối với những người không biết, một khoảng cách giá trị hợp lý là một thiết lập trong đó độ cao của nến đầu tiên và mức thấp của nến thứ ba không trùng với cơ thể của nến giữa. Điều này tạo ra một khả năng nhìn, khoảng cách gọi là một khoảng cách giá trị hợp lý. Vì vậy, hãy nhớ rằng, nếu không có khoảng cách, thì bây giờ tại sao điều này lại quan trọng? Đó là bởi vì khi một khoảng cách giá trị hợp thành trên biểu đồ, giá thường có cơ hội cao để quay trở lại vào nó, gần giống như một nam châm. Hầu hết thời gian, nó sẽ kiểm tra lại khoảng cách và bật ra khỏi nó, tiếp tục hướng của xu hướng ban đầu. Và đó là trong quá trình pullback này là nơi chúng tôi sẽ vào vị trí của chúng tôi. Một điều cần nhớ là, để một khoảng cách giá trị hợp lý được coi là hợp lệ, nó cần phải lớn. Khoảng cách càng lớn, cơ hội thiết lập thực sự diễn ra càng cao. Cách quá nhỏ, có khả năng thiết lập cao có thể thất bại. Vì vậy, bây giờ chúng ta hãy thực hiện điều này trong một ví dụ thực tế. Một lần nữa, bước đầu tiên là sách. Trong trường hợp này, chúng ta có thể thấy rằng ban đầu, price đã bị suy giảm, như thể hiện bởi nó ở dưới 50 MA. Sau đó, giá vượt trên nó, báo hiệu một sự thay đổi thành một xu hướng tăng. Bây giờ chúng tôi đang tìm kiếm một sự thay đổi để mua vào xu hướng hiện tại này. Bước tiếp theo là, tìm kiếm một khoảng cách giá trị hợp lý. Và ngay tại đây, chúng tôi phát hiện ra một ngọn nến lớn, màu xanh lá cây nơi cao của nến trước đó không trùng với mức thấp của nến tiếp theo, tạo ra một khoảng cách giá trị hợp lý. Kích thước của khoảng cách cũng khá lớn, làm cho nó có giá trị để nhập cảnh. Bước tiếp theo là kiên nhẫn và chờ giá kéo lại vào khoảng cách. Nhưng chúng đảm bảo rằng cấu trúc xu hướng Úc vẫn còn nguyên vẹn và pullback không quá sâu. Trong ví dụ này, price cuối cùng kéo lại khoảng cách. Bây giờ lý tưởng, chúng tôi cũng muốn thấy một số hợp lưu ở đây, điều đó chỉ đơn giản là phải có các yếu tố khác xác nhận thiết lập các cạnh của khoảng cách giá trị hợp lý. Trong trường hợp này, chúng ta có thể thấy rằng giá cũng đang ngồi trên 50 EMA, hoạt động như một cấp độ. Điều này cho chúng tôi xác nhận thêm rằng nó có thể sẽ nảy từ khu vực này. Từ đây, chúng tôi có thể tham gia một dịch dài, với vị trí dừng của chúng tôi ngay dưới khoảng cách giá trị hợp lý và lợi nhuận của chúng tôi được đặt tại 3 lần rủi ro. Như bạn có thể thấy, giá trả hoàn hảo và đạt được mục tiêu lợi nhuận của. Hãy xem xét một ví dụ khác. Ở đây, chúng ta có thể thấy rằng 50 EMA đang dốc xuống và giá, làm cho điều này trở thành một xu hướng giảm. Điều này có nghĩa là chúng tôi hiện đang tìm kiếm pullback lên trên để vào một vị trí ngắn. Tiếp theo, chúng ta có thể phát hiện ra một khoảng cách giá trị hợp lý giảm giá từ nến đỏ lớn này, nơi tải nến trước đó không trùng với độ cao của nến tiếp theo. Khoảng cách giá trị hợp lý được xác định, bước tiếp theo là chờ giá thực hiện một sự kéo dài và lấp đầy khoảng trống, lý tưởng nhất là hợp lý. Trong trường hợp này, giá rút vào khoảng cách giá trị hợp lý, đồng thời chạm vào 50 MA. Từ đây, chúng tôi có thể đặt một vị trí ngắn, với mức dừng lại của chúng tôi, hơn một chút so với khoảng cách giá trị hợp lý và lợi nhuận của chúng tôi được đặt ở mức gấp 3 lần rủi ro. Và như bạn có thể thấy, giá giảm hoàn hảo và đạt được mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi. Bây giờ chuyển. Đối với điều này, chúng tôi đang tận dụng các đảo ngược xu hướng. Ví dụ, nếu giá trong, chúng tôi sẽ cố gắng phát hiện ra thời điểm chính xác mà xu hướng giảm sắp kết thúc để chúng tôi có thể thời gian nhập mua của chúng tôi ngay trước khi xu hướng đảo ngược. Bây giờ, tất nhiên, thời gian đảo ngược như thế, điều dễ dàng. May mắn thay, có một cách để làm điều đó với độ chính xác cao. Và đó là, đối với những người bạn không biết, khối lượng và giao dịch chỉ đơn giản là đo lường sức mạnh đằng sau một phong trào giá. Ví dụ, nếu giá trong một xu hướng tăng và khối lượng cao, điều đó có nghĩa là xu hướng tăng có động lực mạnh đằng sau nó. Tương tự như vậy cho một xu hướng giảm. Nếu giá giảm và khối lượng cao, điều đó có nghĩa là xu hướng giảm có động lực mạnh đằng sau nó. Nhưng đây là phá. Nếu bạn bắt đầu thấy âm lượng giảm, điều đó cho chúng ta biết sức mạnh của xu hướng đó giờ đang trở nên yếu hơn, đó có thể là một manh mối sớm mà một sự đảo ngược có thể sẽ đến. Vì vậy, dùng khái niệm này, chúng ta có thể bắt đầu dự đoán khi nào một xu hướng sắp đảo ngược chỉ bằng cách xem âm lượng. Vì vậy, đây là cách chiến lược đầy đủ hoạt động. Điều đầu tiên bạn cần làm là áp dụng bộ chỉ báo. Để làm điều đó, hãy chuyển đến phần chỉ báo. Về chế độ xem giao dịch và nhập bộ dao động khối lượng, nhấp vào một mặc định và thêm nó vào biểu đồ của bạn. Khi nó được áp dụng, hãy nhắm chuột ở mức 30% của chỉ báo, sau đó vẽ một đường ngang. Nếu bạn đang sử dụng chế độ xem giao dịch, bạn có thể nhấn Enter Plus H để dễ dàng vẽ dòng này. Khi chỉ báo đã sẵn sàng, hãy phá vỡ các điều kiện cảnh chính xác. Bước 1, chúng tôi đang tìm kiếm một thiết lập trong đó chỉ báo âm lượng vượt trên dòng 30% chúng tôi đánh dấu trước đó. Điều này cho chúng ta thấy rằng có một. Bước 2 là xác định xu hướng dẫn đến tăng khối lượng đó. Ví dụ, ở đây, chúng ta thấy rằng khi tăng khối lượng xảy ra, thị trường đã bị suy giảm. Vì vậy, mục tiêu của chúng tôi là cố gắng hết thời gian của xu hướng giảm này để chúng tôi có thể mở một vị trí theo vị trí và bắt được sự đảo ngược. Điều này đưa chúng ta đến bước 3, chờ âm lượng rơi xuống dưới đường giữa. Điều này xác nhận với chúng tôi rằng xu hướng giảm đang mất đi sức mạnh và sự đảo ngược có thể sẽ sớm ra mắt. Bước 4, chúng tôi muốn chờ giá bắt đầu hình thành một sự đảo ngược trong khi âm lượng bắt đầu trở lại phía trên dòng giữa.
Logic cho điều này là đơn giản. Chúng tôi muốn xác nhận rằng sự đảo ngược thực sự được hỗ trợ bởi một khối lượng tăng. Xu hướng tăng tiềm năng không được hỗ trợ bởi khối lượng tăng, điều đó có nghĩa là việc di chuyển yếu và rất có thể sẽ không tồn tại. Khi xu hướng đảo ngược được xác nhận với khối lượng lớn, đó là khi chúng ta nhập từng vị trí. Tiếp theo, đặt điểm dừng của bạn ngay dưới lối vào của bạn và đảm bảo cho nó đủ chỗ để thở. Để bạn không dừng lại quá sớm. Sau đó, đặt lợi nhuận của bạn ở mức 3 lần rủi ro của bạn, bây giờ chỉ cần để giá chạy. Và như bạn có thể thấy, giá đảo ngược giá và đặt mục tiêu lợi nhuận của. Hãy xem xét một ví dụ khác. Một lần nữa, điều đầu tiên chúng tôi muốn thấy là tăng khối lượng vượt quá mức 30%. Giống như trong ví dụ này, tiếp theo, xác định xu hướng dẫn đến tăng khối lượng đó. Trong trường hợp này, đó là một xu hướng tăng, điều đó có nghĩa là chúng tôi đang chờ nhập cảnh ngắn và lợi nhuận từ sự đảo ngược. Sau đó, chúng tôi chờ âm lượng giảm xuống dưới đường giữa. Như thế này, điều này cho chúng ta xác nhận nhiều hơn rằng xu hướng tăng có khả năng mất đi sức mạnh, và nhìn vào những ngọn nến này một mình, bạn đã có thể nói rằng xu hướng không mạnh như trước. Tiếp theo, chúng tôi muốn thấy giá tạo thành một sự đảo ngược trong khi khối lượng quay trở lại phía trên đường giữa, điều này xác nhận rằng xu hướng giảm mới được hỗ trợ bởi khối. Vì vậy, một khi tất cả các điều kiện được đáp ứng, chúng tôi đặt một vị trí ngắn. Tiếp theo, chúng tôi thể đặt một điểm dừng lại một chút so với mục nhập của chúng tôi và lợi nhuận được đặt ra gấp 3 lần. Như bạn có thể thấy, giá đảo ngược và đạt mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi. Nhìn chung, chiến lược này hoạt động rất tốt cho việc phát triển các tài khoản nhỏ kể từ khi tham gia trước khi bắt đầu một xu hướng mới có xu hướng mang lại cho bạn rủi ro tốt hơn nhiều để thưởng cho thiết lập. Bây giờ chuyển sang chiến lược thứ 3. Chiến lược này, chúng ta sẽ sử dụng một khái niệm gọi là các dòng xu hướng, một dòng đơn giản kết nối nhiều điểm xoay. Ý tưởng chính đằng sau dòng xu hướng là nếu giá thoát ra khỏi nó, có khả năng cao nó sẽ di chuyển mạnh theo hướng đột phá đó. Vì vậy, nếu chúng ta có thể thời gian mục nhập của mình trước khi đột phá xảy ra, chúng ta có khả năng nhập một thiết lập có rủi ro rất mạnh để thưởng cho tỷ lệ thưởng. Đó chính xác là lý do tại sao đây là một trong những chiến lược yêu thích của tôi. Việc này, chúng ta không thể vẽ một dòng xu hướng ngẫu nhiên và chờ đợi một đột phá. Nếu dòng được rút ra hơi sai, cuối cùng bạn có thể vào sai địa điểm. Vì vậy, đây là cách giao dịch chiến lược đột phá. Bước đầu tiên là xác định thiết lập dòng xu hướng và đây là phần quan trọng nhất vì rất nhiều nhà giao dịch có được sai để vẽ một dòng xu hướng hợp lệ. Bạn cần tìm ít nhất 3 điểm xuyên về giá, là bất cứ điều gì ít hơn 3, nó không hợp lệ. Khi bạn tìm thấy 3 điểm xoay, hãy kết nối. Bây giờ đây là một cái gì đó quan trọng. Trước khi vẽ một đường xu hướng của xu hướng, nếu thị trường đang có xu hướng xuống, bạn vẽ đường xu hướng kết nối các điểm. Nếu thị trường đang có xu hướng lên, bạn vẽ đường xu hướng kết nối các điểm thấp. Khi bạn đã vẽ dòng xu hướng, bước tiếp theo là chờ xác nhận đột phá. Họ sai lầm phổ biến mà tôi thấy các nhà giao dịch mắc phải là khi họ thấy giá hơi thoát ra khỏi dòng xu hướng, họ cho rằng đó là một đột phá hợp lệ. Hãy để đó là một sai lầm lớn, sẽ dẫn bạn dễ bị phá vỡ giả tạo. Ví dụ, nếu chúng tôi đã vẽ dòng xu hướng chỉ thấp hơn, nó sẽ kích hoạt nhiều mụn giả mạo. Đó là lý do tại sao cách chính xác để làm điều này là chúng tôi chờ đợi một đột phá đáng kể. Một cái gì đó như thế này. Khi một đột phá hợp lệ được xác định, chúng ta có thể chuyển sang bước cuối cùng đang tham gia giao dịch. Đối với tôi không khuyên bạn nên nhập ngay sau khi đột phá vì tại thời điểm này, giá đã chuyển quá xa. Điều này sẽ cho chúng tôi rủi ro tồi tệ để thưởng cho tỷ lệ thưởng. Vì vậy, một mẹo mà tôi sử dụng cung bắt sau khi đột phá vì những gì thường xảy ra là sau khi price tạo ra một đột phá mạnh. Nó thường sẽ tạo ra một cú kéo nhẹ, kiểm tra lại đường xu hướng trước khi tiếp tục hướng. Khi chúng tôi nhận được cung bắt đó, chúng tôi có thể nhập một vị trí mua và vì chúng tôi đã chờ đợi một sự rút lại. Điều này cho chúng tôi một rủi ro tốt hơn để thưởng cho mục nhập hướng và đối với mục tiêu lợi nhuận, chúng tôi có thể nhắm đến gấp 3 lần điểm dừng. Như bạn có thể thấy, bỏ lỡ, price tiếp tục di chuyển lên và cuối cùng đạt được mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi, một giao dịch sạch sẽ và thành công. Vì vậy, đó là 3 chiến lược hàng đầu tôi sử dụng đến 10 lần tài khoản của mình trong vòng chưa đầy 30 ngày. Bây giờ trong trường hợp bạn cần một bản tóm tắt, tất cả các chiến lược tôi đã đề cập trong video này đều có sẵn trong một hướng dẫn miễn phí mà tôi đã tạo. Bạn có thể truy cập miễn phí bằng cách tham gia cộng đồng Telegram của tôi, liên kết nằm trong mô tả dưới đây. Khi bạn ở bên trong, chỉ cần và hướng dẫn sẽ ở đó. Và một điều cuối cùng, một yếu tố quan trọng khác mà nhiều nhà giao dịch bỏ qua, phát triển một tài khoản nhỏ là nền tảng họ sử dụng. Đảm bảo sử dụng một nền tảng giao dịch có thể giao dịch nhanh, có phí thấp và cung cấp một loạt các cặp giao dịch. Theo tôi, Bluefin là nền tảng tốt nhất để giao dịch tiền điện tử. Nó cũng là một trong những cá nhân tôi sử dụng. Nếu bạn đăng ký bằng liên kết của tôi trong mô tả, bạn sẽ nhận được tới 100.000 đô la tiền thưởng tương lai. Trên biểu đồ này, bạn có thể thấy sự phân chia đầy đủ các phần thưởng mà bạn sẽ mở khóa bằng cách giao dịch trên nền tảng của họ. Vì vậy, nếu bạn đã giao dịch tiền điện tử, tại sao không nhận được phần thưởng miễn phí để làm điều đó? Tham gia Bluefin ngay bây giờ.